ơi, chuẩn bị kỳ nào ăn vậy? Mẹ ăn vô kêu mẹ đi ăn rồi. Em đi tắm nha. Đi tắm đi kêu mẹ đọc kinh đi ăn. Mẹ không có ăn đâu, mẹ nóng máu chứ ba dữ rồi. Tao gì nóng máu tao. Nóng máu cái vụ mà bữa nói làm cà pháo đó. Tại vì mẹ quay à. Tại vì sao? Nó nói nghe thử coi. Tự nhiên mẹ nói gì nè, tao mượn cái kéo của mẹ tao cắt cây đúng không? Cái mẹ ra mẹ đang làm gì cái mẹ nói gì nè. Hồi nãy mày cắt tôi cái giá của tao đâu. Cái gì mà nói tự nhiên mẹ con mà mày tao. Lấy đồ của mẹ quạo đúng rồi. Tao lấy lời tao trả cho mẹ mà mẹ kêu đâu bằng mày tao. Cái mẹ kêu mày làm xoay trộn gỏi khô cá khô chưa? Kêu không, bây giờ không ăn nấu nữa. Cái câu đó đó không nấu nữa, mẹ mới dặn đó, mẹ đâu ăn đâu. Lúc đó là mẹ la chứ ba. Thôi, em không có nói đâu. Mẹ không ăn đúng rồi, thôi chị em nhưng mình mà ăn. tao biết tao sai rồi. Biết sai hả? Sai dữ chưa? Biết rồi thiệt. Tao làm mẹ giận rồi. Xin lỗi mẹ trên mạng đây. Mẹ con xin lỗi mẹ nha, nấu bún bò mẹ không ăn con buồn.